Con xin chào quý vị đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin chia sẻ một câu chuyện ngắn của một vị nữ Phật tử. Tôi sinh ra trong một gia đình làm nghề nhà giáo. Truyền thống của gia đình chỉ thờ ông bà tổ tiên. Từ nhỏ tôi đã quen với những buổi lễ gia tiên đạm bạc, nhưng chưa bao giờ cảm nhận được một điều gì được gọi là tâm linh hay linh thiêng. Cuộc đời tưởng chừng bình lặng và yên ả, bất ngờ đã nhanh chóng thay đổi khi tôi bước sang tuổi trưởng thành. Trong suốt những năm đó, mỗi tai nạn đến với tôi như một loạt bi kịch đối với đời người, đồng thời cũng là một chuỗi sự kiện kỳ lạ, thách thức tâm trí. Chuyện thứ nhất, tất cả bắt đầu khi tôi đang đi qua một cây cầu cũ. Giữa lúc xe máy của tôi đang chạy, cây cầu bất ngờ rung lờ như có gì đó sắp đổ sụp. Tôi vừa kịp phát hiện thì một chiếc xe tải lớn chạy ngược chiều. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, tôi xoay tay lái, quay xe lại và thoát chết trong gang tấc. Cây cầu bị gãy cột và chiếc xe tải và một số người đi sau đều bị rơi xuống con sông nhỏ. Có người thì bị thương, phải đưa đi cấp cứu. Nhưng điều lạ lùng nhất chính là ánh nhìn trống rỗng và lạnh lùng của người lái xe. Sau tai nạn, tôi cảm giác như có một sức mạnh nào đó đang chi phối cuộc đời mình. Chuyện thứ hai, một đêm tối, khi tôi đi qua con hẻm nhỏ gần nhà, không khí xung quanh âm u, lặng lẽ đến ngộp thở. Khi tôi ngó lại phía sau lưng, tất cả như chậm lại khi thấy bóng dáng nhỏ, mờ nhạt di chuyển nhanh qua lại. Tôi hoảng loạn chạy nhanh về nhà, nhưng trong đêm đó, tôi mơ thấy hình dáng đó quay lại, đặt tay lên vai tôi và nói, người nợ vẫn chưa trả cho tôi. Giấc mơ đó cứ lặp đi lặp lại nhiều đêm liên tiếp, khiến tôi lo sợ không yên. Khi tôi nằm xuống ngủ, chỉ biết nhờ ông bà gia tiên hộ trì cho con ngủ ngon, đừng ai quấy phá. Nhưng lâu lâu cũng bị lại một lần vào lúc nửa đêm khoảng 2 giờ sáng. Chuyện thứ ba, trong một ngày trời mưa tầm tã, khi tôi đang đi xe trên đường cao tốc, bất ngờ xe máy lạc tay lái do ném một vật cản nhỏ. Xe trượt vào lề đường, suýt nữa rơi xuống một hố nước nằm cặp lề đường. Trong khoảnh khắc đó, tôi nghe rõ một tiếng cười vang lên trong không trung, theo sau là giọng khàn khàn lạnh lùng, chưa phải bây giờ. Tôi về nhà trong tình trạng hoảng loạn, nhưng đầu óc vẫn bấn loạn với câu hỏi, tại sao mình lại liên tiếp gặp nguy hiểm. Chuyện thứ tư, tại nơi làm việc, tôi bắt đầu nhận ra sự thay đổi trong ánh mắt của đồng nghiệp. Họ tránh nhìn thẳng vào tôi, họ nói nhỏ với nhau, nhắc đến chuyện gì đó khó nói. Trong một buổi họp nhóm, tôi bắt gặp ánh mắt nghi kỵ từ học giả, và khi một đồng nghiệp thấp giọng nói, có những điều này thì phải trả giá, tôi không còn nghi ngờ đồng nghiệp đang nhắm vào mình. Tôi đã bị vu oan mà không còn gì để giải thích. Họ cố tình làm vậy để tôi tự xin thôi việc. Chuyện thứ năm, trong một chuyến đi chợ đêm, một chiếc xe tải chở hàng lao nhanh tới hướng tôi như muốn đâm trúng tôi. Tôi bất chợt trong khoảnh khắc, nhưng bất ngờ xe phanh lại ngay trước khi chạm tôi. Tôi nhìn thấy người lái xe nhìn mình với đôi mắt rất lạ lùng, như có một thông điệp ám chỉ. Khi quay lại nhìn, chiếc xe đã biến mất như một ảo ảnh. Về nhà, tôi còn hết hồn, không biết mình có gặp ma không nữa. Chuyện thứ sáu, tôi nhớ rõ, đến ngày đi qua khu rừng vắng, tiếng gọi tên tôi vang lên trong đêm, rõ ràng là từ một người khác. Khi tôi ngoái lại, trong bóng tối lại hiện lên bóng hình như người đang đối nhìn với ánh mắt rất lạnh lùng. Nhưng khi tôi lại gần, không còn gì trước mắt, người ấy như tan biến. Khi đó tôi mới biết mình đã gặp ma thật rồi. Nhìn lại năm ấy, tôi vẫn không thể quên những tháng ngày tưởng như tất cả bất hạnh trên đời đều đổ dồn về gia đình mình. Anh chị em tôi, những người mà tôi từng nghĩ sẽ là chỗ dựa tinh thần, lại liên tục mâu thuẫn, tranh cãi vì những chuyện không đáng. Từ chuyện chia sẻ công việc nhà đến những vấn đề tài chính nhỏ nhặt, mọi thứ đều trở thành cái cớ để lời qua tiếng lại. Không khí gia đình lúc nào cũng căng thẳng, đầy áp lực. Chưa dừng lại ở đó, mẹ tôi, người phụ nữ mà tôi luôn xem là biểu tượng của sự kiên cường, bất ngờ đổ bệnh. Bà vốn đã yếu, nhưng năm ấy bệnh tình trở nặng đến mức phải nhập viện liên tục. Tôi còn nhớ những đêm dài thức trắng bên giường bệnh, vừa lo cho sức khỏe của mẹ, vừa lo cho tiền viện phí. Mỗi lần nghe tiếng mẹ ho khan, lòng tôi lại như thắt lại, cảm giác bất lực đến cùng cực. Rồi đến lượt cha tôi,
người mà tôi luôn tin rằng sẽ là trụ cột vững chắc cho gia đình, bị tai nạn té ngã khi đi làm. Cú ngã ấy khiến ông không thể đi lại được suốt một thời gian dài. Từ một người luôn cẩn mẫn với công việc dạy học, cha giờ đây phải nằm bất động trên giường, gương mặt đầy sự tự ti và bất mãn với chính bản thân. Tôi vẫn nhớ ánh mắt buồn bã của ông mỗi lần nhìn ra cửa sổ, như trách chính mình vì không thể gánh vác gia đình như trước. Tất cả mọi gánh nặng như đè lên vai tôi, từ việc lo tiền thuốc men cho mẹ, chăm sóc cha, đến việc cố gắng hàn gắn những bất hòa giữa anh chị em. Nhưng dường như càng cố gắng, mọi thứ càng rối ren. Có lúc tôi tự hỏi, liệu đây có phải là nghiệp lực mà mình phải trả, hay chỉ đơn giản là những thử thách của cuộc đời mà tôi buộc phải đối mặt. Giữa những tháng ngày mịt mù ấy, duyên lành đã đưa tôi đến với ngôi chùa mà tôi từng mơ thấy. Lời chỉ dẫn của sư thầy về việc thọ trì thần chú Đại Bi và niệm Phật mỗi ngày đã trở thành chiếc phao cứu sinh trong cuộc đời tôi. Ban đầu tôi không dám tin rằng những lời kinh, những câu niệm có thể thay đổi cuộc đời mình, nhưng tôi vẫn kiên trì bởi tôi không còn lựa chọn nào khác. Mỗi buổi sáng tôi thức dậy sớm hơn để niệm Phật. Mỗi buổi tối tôi dành thời gian trước khi ngủ để tụng chú Đại Bi, cầu nguyện cho gia đình được bình an. Tôi cũng bắt đầu tập buông bỏ những oán hận và mâu thuẫn trong lòng, học cách đối xử với anh chị em bằng sự nhẫn nhịn và yêu thương. Điều kỳ diệu là từ khi tôi bắt đầu tu tập, mọi thứ dường như thay đổi từng chút một. Sức khỏe của mẹ tôi dần cải thiện, bà không còn phải nhập viện thường xuyên như trước. Cha tôi nhờ sự kiên trì tập luyện và chăm sóc đã có thể đi lại được dù còn khó khăn. Anh chị em tôi dù vẫn có lúc tranh cãi nhưng đã biết nghĩ đến nhau nhiều hơn, bắt đầu chung tay giúp đỡ gia đình vượt qua khó khăn. Chuyện thứ 7, trong chuyến công tác, tôi nhận ra rằng có một xe lạ bám theo và liên tục di chuyển nguy hiểm. Mọi khi tôi rẽ hoặc tăng tốc, chiếc xe đó vẫn đeo bám. Cảm giác bị săn đuổi khiến tôi hoảng loạn. Ngày Chủ nhật nghỉ, tôi rảnh đi đến ngôi chùa gần đó. Tôi lạy Phật và có ngồi nói chuyện với sư ông trong chùa. Tôi đã hỏi những gì tôi thắc mắc đã kể phía trên, và sư ông đã giải thích rằng những tai nạn này xuất phát từ nghiệp lực trong quá khứ. Sư thầy trong chùa nói có những nghiệp quá khứ vẫn theo ngươi, khiến cho tôi như có thứ gì đó đeo bám vào mỗi bước đi. Ngươi hãy tịnh tâm, hành thiện và tự giải nghiệp cho mình. Trong thế giới của những giấc mơ, tôi đã trải qua 4 cảnh tượng kỳ lạ. Mỗi cảnh tượng như mang theo một thông điệp từ quá khứ, hé lộ nghiệp lực tôi đã gieo. Khi tỉnh giấc, lòng tôi tràn đầy thắc mắc và sợ hãi. Nhưng cơ duyên đưa tôi đến một ngôi chùa khác. Nơi đó cũng có một vị sư thầy đã giải thích rõ từng giấc mơ, từng nghiệp báo mà tôi đang gánh chịu. 1. Lời người phụ nữ trong mơ. Người đã gây khổ lụy cho người khác. Trong giấc mơ đầu tiên, tôi thấy một người phụ nữ với dáng vẻ nhẹ nhàng nhưng ánh mắt đầy nghiêm nghị. Bà nhìn tôi và nói, người đã gây khổ lụy cho người khác nên bây giờ phải trả nghiệp. Tôi giật mình tỉnh dậy, lòng trĩu nặng bởi cảm giác tội lỗi, dù không hiểu rõ mình đã làm gì. Khi kể lại giấc mơ này, vị sư thầy giải thích đó có thể là nghiệp từ những hành động ích kỷ, làm tổn thương người khác trong kiếp trước. Hậu quả là trong đời này, con phải đối mặt với những mất mát, khó khăn tương tự để học cách thấu hiểu và trả nợ nghiệp báo. 2. Tiếng khóc lóc của cô gái. Ngôi nhà của ngươi làm tôi không thoát được. Trong một giấc mơ khác, tôi thấy bóng dáng một cô gái mờ ảo đứng trước mặt tôi, nước mắt chảy dài. Cô vừa khóc vừa nói, ngôi nhà của ngươi làm tôi không thoát được. Cảnh tượng khiến tôi hoang mang, nhưng lời giải thích từ sư thầy giúp tôi hiểu rõ hơn. Ngài bảo rằng có thể trong kiếp trước con đã chấp giữ, chiếm đoạt điều gì đó không thuộc về mình, gây khổ đau và sự ràng buộc cho người khác. Giấc mơ này là lời nhắc nhở để con giải phóng sự cố chấp và học cách buông bỏ. 3. Máu trên tay, dấu hiệu của sự đau đớn đã gây ra. Giấc mơ thứ 3 khiến tôi thực sự sợ hãi. Tôi thấy đôi tay mình dính đầy máu, nhưng không thể nhớ được tại sao. Cảnh tượng ấy đầy ám ảnh. Khi kể lại, sư thầy nhẹ nhàng giải thích, máu trong giấc mơ là biểu tượng cho nỗi đau mà con đã gây ra cho người khác. Có thể trong kiếp trước
con đã làm tổn thương người khác bằng lời nói, hành động hoặc thậm chí bằng sự vô tâm. Nghiệp này khiến con cảm nhận được những đau khổ tương tự trong đời sống hiện tại. 4. Lời Đại Đức Phật: hãy hành thiện, không gì không thể hóa giải. Giấc mơ cuối cùng lại mang đến cho tôi một tia hy vọng. Tôi thấy hình ảnh Đại Đức Phật hiện lên trong ánh sáng rực rỡ. Ngài nói với tôi, giọng nói vang vọng: hãy hành thiện, vì không gì không thể hóa giải. Lời nói ấy như lời an ủi, dẫn đường cho tôi trong hành trình hóa giải nghiệp lực. Sư thầy khẳng định không có nghiệp nào không thể chuyển hóa. Bằng sự ăn năn, tu tập và hành thiện, con có thể tích lũy công đức để bù đắp lỗi lầm trong quá khứ. Mọi đau khổ chỉ là tạm thời, miễn là con biết thay đổi. Những giấc mơ ấy không còn chỉ là ám ảnh, mà đã trở thành bài học cho cuộc sống của tôi. Lời sư thầy như hồi chuông thức tỉnh, nhắc nhở tôi rằng mọi đau khổ đều là cơ hội để học hỏi, trưởng thành. Giờ đây, tôi quyết tâm sống đúng đắn hơn, lấy thiện lành để trả lại những gì mình đã vô tình hay cố ý gây ra trong quá khứ. Dưới sự chỉ dẫn của sư thầy, tôi bắt đầu một hành trình thay đổi bản thân. Ngài khuyên tôi nên tiếp tục thọ trì thần chú Đại Bi, niệm Phật mỗi ngày và giữ tâm ý trong sáng. Ban đầu, việc duy trì đều đặn không hề dễ dàng, bởi tâm trí tôi vẫn còn xao động và đôi khi cảm thấy hoài nghi. Nhưng từng ngày trôi qua, tôi nhận ra sự an yên dần hiện hữu trong lòng mình. Sau 2 năm kiên trì, cuộc sống của tôi dần chuyển biến một cách kỳ diệu. Tôi gặp được một người chồng tốt, hiền lành và thấu hiểu. Anh trở thành người bạn đồng hành, chia sẻ với tôi mọi khó khăn trong cuộc sống. Chúng tôi chào đón 2 bé con đáng yêu như món quà quý giá mà cuộc đời ban tặng. Mỗi khi nhìn lại những ngày đau khổ, những giấc mơ ám ảnh hay những nghiệp lực mà tôi từng đối mặt, tôi thầm cảm tạ duyên lành đã đưa tôi đến với sự tu tập và hành thiện. Đó không chỉ là cách tôi hóa giải nghiệp lực, mà còn là con đường mở ra một tương lai sáng ngời cho chính mình và gia đình. Nếu bạn đang đọc câu chuyện của tôi, hãy xem đó như một lời nhắc nhở đầy ý nghĩa. Mỗi khó khăn trong đời không phải là ngẫu nhiên, đó là sự phản chiếu của những hành động, lời nói và ý nghĩ chúng ta đã gieo trong quá khứ. Đừng sợ hãi, mà hãy nhìn nhận nó như cơ hội để học hỏi và sửa đổi. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ bé, như giữ tâm ý trong sạch, làm việc thiện và đối đãi với mọi người bằng lòng từ bi. Việc thọ trì thần chú, niệm Phật hay thiền định không chỉ giúp tâm trí bình an, mà còn hóa giải nghiệp lực một cách sâu sắc. Thay đổi không đến ngay lập tức, nhưng nếu bạn kiên nhẫn và giữ lòng tin, kết quả sẽ đến, đôi khi vượt xa cả những gì bạn mong đợi. Không có nghiệp nào là vĩnh viễn, không thể hóa giải. Bằng sự cố gắng chân thành, bạn có thể tạo ra phước lành cho chính mình và những người xung quanh. Câu chuyện của tôi chỉ là một minh chứng nhỏ cho sự kỳ diệu của việc tu tập và hành thiện. Tôi tin rằng bất kỳ ai, dù đang gánh chịu khó khăn đến đâu, cũng đều có thể thay đổi số phận của mình. Hãy bắt đầu từ ngày hôm nay, gieo hạt giống từ bi và yêu thương, để ngày mai gặt hái những trái ngọt của an lạc và hạnh phúc. Đời người, dù ngắn hay dài, đều trở nên ý nghĩa khi chúng ta biết sống cho sự tốt đẹp và chân thành. Hãy tin rằng cuộc sống này, dù có những u tối, vẫn luôn ẩn chứa ánh sáng của hy vọng và sự hồi sinh. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con cảm ơn quý khán giả đã lắng nghe. Con chúc quý vị cố gắng tu tập, sớm đồng thành Phật đạo.